ca Chế Linh bàng hoàng báo tin dữ, nhạc sĩ Bằng Giang tác giả Thành phố mưa bay đêm buồn tĩnh lẻ đã qua đời. Tin tức mới nhất vừa được xác nhận khiến không ít người bàng hoàng. Nhạc sĩ Bằng Giang, người đã viết nên những giai điệu bất hủ như Thành phố mưa bay, đêm buồn tĩnh lẻ, vừa qua đời tại Mỹ. Nhưng ít ai biết rằng, đằng sau những ca khúc trữ tình đầy lắng động ấy là mỗi câu chuyện cuộc đời đầy gian truân, bi thương trong những sáng tác và những năm tháng cuối đời của ông ra sao. Vậy, điều gì đã xảy ra với nhạc sĩ tài hoa này? Câu trả lời sẽ được bật mí ngay sau đây. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Album Người Nổi Tiếng để theo dõi những tin nổi bật và các câu chuyện đầy xúc động về những điều mà bạn yêu mến. Chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi, làng nhạc Việt bàng hoàng đón nhận tin buồn về sự ra đi của một trong những cây đại thụ dòng nhạc bolero, nhạc sĩ Bằng Giang. Ông là người đã tạo nên những giai điệu in sâu trong lòng người, từ Thành phố mưa bay đến Người em xóm đạo, đêm buồn tĩnh lẻ, bài ca kỷ niệm hợp soạn với danh ca Chế Linh. Những ca khúc đã vang vọng suốt nhiều thập kỷ. Những câu chuyện ẩn sau ánh hào quang của âm nhạc sẽ được tiết lộ ngay sau đây. Ca sĩ Chế Linh, một trong những nghệ sĩ gần gũi nhất với nhạc sĩ Bằng Giang, đã ngay lập tức chia sẻ về sự ra đi đột ngột của người bạn thân trên trang cá nhân như sau. Nhạc sĩ Bằng Giang vừa vĩnh viễn ra đi, để lại trong gia đình văn nghệ sĩ sự mất mát to lớn, trong lòng những người yêu nhạc bao thương tiếc. Ông đã để lại những công an khúc giá trị đi vào lòng người. Xin thông báo đến những bạn bè, ca sĩ Chế Linh ngoài việc trình bày thành công những sáng tác của nhạc sĩ Bằng Giang, ông còn là người đồng tác giả với bút danh Tú Nhi qua các tác phẩm như bài ca kỷ niệm, đêm buồn tĩnh lẻ. Sau này dù không còn thường xuyên gặp mặt vì ở cách xa nhau, nhưng Chế Linh và Bằng Giang vẫn giữ mối quan hệ tốt đẹp, thường xuyên gọi điện trò chuyện. Vì vậy nhận tin đàn anh ra đi, Chế Linh không khỏi đau xót. Dưới bài đăng của Chế Linh, nhiều khán giả cho biết họ vô cùng bất ngờ trước thông tin này. Đã lâu mọi người không còn nhìn thấy Bằng Giang xuất hiện hay ra ca khúc mới. Vẫn biết rằng ông đã lớn tuổi, sức khỏe khó có thể được như trước, nhưng chẳng ai nghĩ lần này lại nhận được tin nam nhạc sĩ qua đời. Ca sĩ Hương Lan chia sẻ, Hương Lan và gia đình xin chia buồn cùng gia đình nhạc sĩ Bằng Giang. Một nhạc sĩ đa sầu đa cảm với rất nhiều tác phẩm để đời như Đêm buồn tĩnh lẻ, Thành phố mưa bay, bài ca kỷ niệm. Nguyện cho ông an nghỉ nơi thiên đường. Vô cùng thương tiếc nhạc sĩ Bằng Giang, tác giả của bài hát Thành phố mưa bay, Người em xóm đạo, Người về đơn vị mới. Ông qua đời vào ngày 8 tháng 10 năm 2024 tại tiểu bang Georgia, Hoa Kỳ. Nhạc sĩ Bằng Giang, sinh năm 1938 tại Sông Bé, Biên Hòa, Đồng Nai. Từ nhỏ, ông đã đam mê âm nhạc hơn cả học văn hóa và đã dành cả thanh xuân để theo đuổi đam mê này. Những năm tháng đầu đời của ông gắn liền với các hoạt động văn nghệ tại các trại lính ở Biên Hòa, nơi mà ông đã kết duyên cùng ca sĩ Chế Linh trong hành trình sáng tác. Khi còn sinh sống ở Biên Hòa, nhạc sĩ Bằng Giang, dù chưa được biết đến nhiều, đã sớm để lại dấu ấn trong lòng người yêu nhạc. Anh không chỉ yêu âm nhạc mà còn nhiệt huyết tham gia các hoạt động văn nghệ, đặc biệt trong những dịp lễ lớn như Giáng sinh và Tết. Nhạc sĩ đã từng tìm đến nhà xin phép ba mẹ tác giả để cho chị gái được tham gia hát giúp vui cho trại gia binh Bạch Đằng. Nhờ sự cởi mở và chân thành của mình, ba mẹ tác giả đã đồng ý, tạo cơ hội cho Bằng Giang tiếp xúc với nhiều tên tuổi trong làng nhạc bấy giờ. Dù thời điểm đó là thời kỳ chiến tranh, Biên Hòa vẫn giữ được sự phồn thịnh và ấm áp. Mời nhạc miền Nam trở nên đa dạng và quyến rũ, với sự thịnh hành của nhạc trẻ và sự ái mộ dành cho các tác phẩm của các nhạc sĩ tiền chiến như Đoàn Chuẩn, Từ Linh và Văn Cao. Cùng với những tên tuổi lớn như Trịnh Công Sơn, Phạm Duy, Vũ Thành An, Bằng Giang và Chế Linh đã ghi dấu ấn với hai tác phẩm nổi tiếng Đêm buồn tĩnh lẻ và bài ca kỷ niệm. Trong không khí tràn đầy khát khao và đam mê của tuổi trẻ, tác giả đã chia sẻ rằng những suy tư chỉ thoáng qua rồi biến mất, nhường chỗ cho những hoạt động vui vẻ và mộng mơ của tuổi học trò. Chính những kỷ niệm đẹp đẽ đó đã trở thành nền tảng cho những sáng tác nghệ thuật sau này, góp phần làm phong phú thêm bức tranh âm nhạc miền Nam một thời. Cơ duyên nhạc sĩ Bằng Giang gặp gỡ Tú Nhi là bút danh của ca sĩ Chế Linh khi viết nhạc. Lớn lên ông tham gia văn nghệ cho các trại lính ở Biên Hòa, được người bà con là chủ hầm đá ở Bửu Long giúp đỡ cho ở. Vào năm 1962, một bước ngoặt lớn đã đến với cuộc đời của ca sĩ Chế Linh khi ông tham gia cuộc thi tuyển lựa ca sĩ của đoàn văn nghệ Biệt Chính và giành được danh hiệu nam ca sĩ xuất sắc nhất. Sự kiện này không chỉ mở ra cánh cửa cho sự nghiệp âm nhạc của ông, mà còn đưa ông đến gần hơn với những tên tuổi lớn trong làng nhạc Việt Nam như Trúc Phương, Châu Kỳ và Bằng Giang. Họ đã cùng nhau biểu diễn khắp các miệt làng xa tại Biên Hòa, mang đến cho khán giả những giai điệu ngọt ngào. Tuy nhiên,
Chỉ sau 2 năm, đoàn văn nghệ biệt chính không còn tồn tại. Các nhạc sĩ quay trở về Sài Gòn, trong khi Chế Linh chọn ở lại Biên Hòa, nơi mà ông đã gắn bó và yêu mến. Thời gian này, ông kiếm sống bằng nghề tài xế chở đá tại núi Bửu Long, nhưng không vì thế mà đam mê âm nhạc của ông bị dập tắt. Thay vào đó, trong những lúc nghỉ ngơi, ông vừa làm việc vừa luyện giọng và sáng tác nhạc, nuôi dưỡng tình yêu với âm nhạc từng ngày. Tại đây, một mối duyên kỳ diệu đã nảy nở giữa ông và nhạc sĩ Bằng Giang, một người cũng từng là đồng nghiệp trong đoàn biệt chính và quyết định ở lại Biên Hòa. Họ trở thành những người bạn tâm giao, cùng chia sẻ những ước mơ và hoài bão âm nhạc. Chính những kỷ niệm trong những năm tháng khó khăn này đã gắn kết họ, và cũng chính những tác phẩm của họ sau này đã làm say lòng biết bao thế hệ khán giả. Thời gian gắn bó cùng nhau đã trở thành một dấu mốc quan trọng trong sự nghiệp âm nhạc của Bằng Giang và Chế Linh. Họ đã cùng nhau sáng tác những ca khúc nổi tiếng dưới bút danh Tú Nhi Bằng Giang, mang đến cho khán giả những tác phẩm để đời. Chính những năm tháng này đã đánh dấu bước đầu của Chế Linh trong hành trình sáng tác, nơi ông được làm việc bên cạnh một người đồng nghiệp tài năng như Bằng Giang. Chế Linh từng chia sẻ rằng thời kỳ hợp tác với Bằng Giang là lúc ông mới chập chững vào nghề sáng tác. Trong khi Bằng Giang đảm nhận phần viết nhạc, thì Chế Linh tập trung vào việc viết lời cho các ca khúc. Sự kết hợp ăn ý này đã tạo ra những tác phẩm âm nhạc đậm chất tình, mang đến cho khán giả những cảm xúc sâu lắng. Một trong những ca khúc đầu tiên mà Chế Linh viết chính là Đêm buồn tĩnh lẻ, một bản tình ca đầy tâm tư dành cho những người lính nơi chiến trường. Bài hát không chỉ đơn thuần là những giai điệu, mà còn là tâm sự chân thành từ chính cuộc sống của ông và những người bạn, những người đang phải đối mặt với nỗi nhớ quê hương và tình yêu trong hoàn cảnh khó khăn. Chính nhờ vào những tác phẩm như vậy, hình ảnh của Chế Linh và Bằng Giang đã trở nên khắc sâu trong lòng khán giả, và những câu chuyện về họ vẫn luôn được truyền miệng qua các thế hệ. Đêm buồn tĩnh lẻ sống động với những ca từ đã lâu rồi, đôi lứa cách đôi nơi, tơ duyên xưa, còn hay mất. Mái trường ơi, em tôi còn học nữa, hay ra đi từ độ nào. Ngày xưa đó, ta hay đón dìu nhau, đi trên con đường lẻ loi. Mấy năm qua rồi, em anh không gặp nữa. Bao yêu thương và nhớ, anh xin chép nên thơ vào những đêm buồn. Vào khoảng năm 1961, trong bối cảnh dòng nhạc vàng vẫn còn mới mẻ, những giai điệu nhẹ nhàng, thổn thức như bolero và rumba chưa thật sự phát triển mạnh mẽ. Nhận thấy thị hiếu của đại đa số công chúng, Chế Linh Bằng Giang đã quyết định sáng tác những ca khúc phù hợp với sự yêu thích của người nghe, đồng thời phù hợp với giọng hát của mình. Đêm buồn tĩnh lẻ ra đời trong thời điểm này, trở thành ca khúc đầu tiên đánh dấu sự xuất hiện của Chế Linh và Bằng Giang trước công chúng. Cả hai vừa làm việc, vừa sáng tác, vừa luyện giọng cùng nhau, tình yêu âm nhạc cũng ngày một mạnh mẽ trong hai người. Ngoài hai sáng tác đầu tiên đồng tác giả với Tú Nhi, Bằng Giang còn nhiều sáng tác riêng cũng rất được đón nhận và nổi tiếng như Thành phố mưa bay, Người em xóm đạo, Người về đơn vị mới. Tiếp theo đó là ca khúc Bài ca kỷ niệm ra đời vào năm 1962, do nhạc sĩ Tú Nhi đảm nhận phần viết lời và nhạc sĩ Bằng Giang chịu trách nhiệm phổ nhạc. Bài hát mang trong mình hai tầng ý nghĩa sâu sắc, vừa thể hiện tình cảm lứa đôi, vừa gợi nhắc đến tình đồng đội gắn bó. Tuy nhiên, khi giai điệu và lời ca của bài hát vang lên, đa phần mọi người đều mặc định rằng đây là một ca khúc nói về những kỷ niệm yêu đương mặn nồng, tha thiết của đôi tình nhân trẻ. Khi tình yêu đã được gieo mầm, những hạt giống nhớ thương sẽ nảy nở trong lòng. Dù có chia xa cách biệt, mỗi người vẫn mang theo trong tim những kỷ niệm đẹp đẽ, những dấu ấn không thể phai mờ. Bài ca kỷ niệm với giai điệu nhẹ nhàng và da diết như lời tâm tình luôn nhớ về người yêu nơi quê nhà xa xôi. Mỗi câu hát đều chất chứa nỗi ưu tư và mong đợi, như một sự kết nối giữa hai trái tim dù ở hai phương trời khác nhau. Mờ nhạc của bài ca kỷ niệm không chỉ đơn thuần là những giai điệu êm đềm, mà còn là một phần trong cuộc sống, nơi tình yêu và ký ức giao thoa. Bài hát đã trở thành biểu tượng cho những kỷ niệm đẹp đẽ, những khoảnh khắc thăng hoa của tình yêu, góp phần không nhỏ vào hành trình âm nhạc của Chế Linh và Bằng Giang. Ca khúc từ nhẹ nhàng đằm thắm đến mãnh liệt dâng trào, từ yêu thương đến bi thương được gom gọn trong một tình khúc. Còn gì giờ đây, em sao nhớ, thương đầy vơi. Mộng tình, còn trong tim, hay chết theo ngày tháng. Còn mãi nhớ hôm nào, lời trao nhau ban đầu, ai nỡ quên tình nhau. Bằng Giang tài tình trong việc viết nhạc, Tú Nhi giỏi trong việc dùng câu từ, cả hai đã kết hợp để mang đến cho người nghe một tuyệt phẩm trong âm nhạc mang tên Bài ca kỷ niệm. Tổng cộng khoảng 50 tác phẩm viết trước và sau 1975. Sau năm 1975, ông sang định cư tại Môn Khê, Canada. Tại đây ông tiếp tục sáng tác, phổ thơ của các nhà thơ như Thi Lệ Trang, Hoàng Ánh Nguyệt. Về sau,
Năm 1992, ông chuyển qua sinh sống ở Hoa Kỳ. Nhiều năm nay, sức khỏe không tốt nên ông không còn sáng tác và cũng gần như không tham gia sinh hoạt văn nghệ với cộng đồng. Vào năm 2020, nhạc sĩ Bằng Giang mắc bệnh nặng liên quan đến cuống họng, không thể nói chuyện và chỉ có thể giao tiếp bằng cách viết ra giấy. Mặc dù sức khỏe suy yếu, nhưng tình yêu âm nhạc và những bản nhạc của ông vẫn vang vọng trong lòng người nghe, đi cùng với bao thế hệ. Những ca khúc như Thành phố mưa bay đã trở thành biểu tượng, gắn bó với biết bao cuộc đời và nỗi niềm của người yêu nhạc. Cảm ơn ông, người đã để lại cho đời những giai điệu tuyệt vời, mang theo bao tâm tình và ký ức đẹp. Bài hát Người em xóm đạo là một trong những tác phẩm nổi tiếng nhất trước năm 1975, thường xuyên được phát sóng trên đài phát thanh và được trình diễn bởi nhiều ca sĩ nổi tiếng. Nhạc sĩ Bằng Giang đã sáng tác bài hát này vào năm 1970, lấy cảm hứng từ một xóm đạo có thật của người Bắc di cư ở Đồng Nai. Câu chuyện tình mà Bằng Giang mô tả trong bài hát là một mảnh ghép đầy tâm trạng, nơi mà tình yêu không có một đoạn kết rõ ràng. Nhân vật chính, một chàng thanh niên trong thời chiến, đã đem lòng yêu một cô gái xóm đạo. Tâm tư của anh chất chứa đầy nỗi thương nhớ và sự trăn trở, khi mà những chuyến ra trận không cho phép anh quay về, và tình yêu chỉ còn lại trong những kỷ niệm và nỗi cô đơn. Người em xóm đạo không chỉ đơn thuần là một bài hát về tình yêu, mà còn là một tác phẩm thể hiện sâu sắc nỗi lòng của những ai đã phải xa rời quê hương và những người thương yêu trong những năm tháng khắc nghiệt. Giai điệu của bài hát, cùng với lời ca giản dị nhưng đầy cảm xúc, đã khiến nó trở thành một phần không thể thiếu trong lòng người yêu nhạc. Dòng văn nghệ vàng son của miền Nam lại phải ngã mũ chào thêm một cái tên lớn của âm nhạc ra đi, đó là nhạc sĩ Bằng Giang. Sự ra đi của ông không chỉ để lại nỗi tiếc thương trong lòng người yêu nhạc mà còn là một mất mát to lớn cho nền âm nhạc Việt Nam. Với những tác phẩm bất hủ như Người em xóm đạo, bài ca kỷ niệm, Thành phố mưa bay và Đêm buồn tĩnh lẻ, di sản âm nhạc của ông vẫn vang lên từng ngày ở mọi nơi, làm sống dậy những kỷ niệm và cảm xúc trong lòng người nghe. Mỗi giai điệu, mỗi câu hát đều chứa đựng tâm tư, tình cảm của một thời đã qua, khiến cho những thế hệ sau vẫn tìm thấy trong đó những nỗi nhớ. Kính tiễn biệt nhạc sĩ Bằng Giang, nguyện cầu hương linh ông an nghỉ nơi vĩnh hằng. Album Người nổi tiếng xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình và người thân của nhạc sĩ. Những tác phẩm của ông sẽ mãi sống trong trái tim người hâm mộ, như những nốt nhạc bất tử trong nền âm nhạc Việt Nam. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Album Người nổi tiếng để không bỏ lỡ những thông tin và câu chuyện đầy cảm xúc về những người nổi tiếng đã để lại dấu ấn trong lòng khán giả.